Select. Anh chị em ơi, 19 tháng 5 mừng ngày sinh nhật Bác, 23 tháng 5 mừng ngày bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp và bầu cử Quốc hội nước Việt Nam. Toàn dân náo nức hân hoan, khúc ca tiếng nhạc rộn ràng nơi nơi. Ngày hội bầu cử đến rồi, chọn người tài đức, ai ơi ta bầu. Bên nhau hội nghị vui náo nức, ta cùng chung sức chung tay, chọn người tài đức để dựng xây. Cho ngày mai nhắc đi nhau, nhau cùng nhắc nhau sáng suốt, lựa chọn ta bầu người gánh vác. Quyền lợi nghĩa vụ đặt trên, gửi vào lá phiếu con tim của mình. Mai ngày đất nước hiển vinh, có phần trách nhiệm của mình hôm nay. Chung tay ta xây đắp Việt Nam mình, nhà thắm sắc cờ hoa rộn ràng khúc hát lời ca. Ngày vui nay đã đến, mừng ngày hội lớn non sông, người người thỏa những ước mong. Khúc ca ca mừng khúc ca ơn đảng Bác, xây đắp nước non ngày càng tươi đẹp văn minh.